sẽ là đường tần số mà cái đường sóng âm thanh, cái đường âm thanh mà không có sự tác động của môi trường. Và đường màu đỏ là ở 20 độ C và 50% độ ẩm, thì chúng ta thấy là ở phần tần số trầm nó sẽ giữ giống hệt nhau, còn đối với tần số cao nó sẽ bị ảnh hưởng. This is, see, I go far from that, but because there is the circle. So this is 16 meters. This is 34 meters. Same system, 34 meters. As you can see, we have more roll-off, much roll-off in the high frequency instead of before. Khoảng cách càng xa thì chúng ta sẽ càng nhận rõ sự khác biệt giữa có thời tiết và không có thời tiết tác động vào. So in this area, we are talking about 12 dB of difference. So 12 dB is 4 times the sound pressure level. We are talking about a system that is behaving in totally different way in the high frequencies. Ở đây chúng ta sẽ có sự khác biệt là lên đến tận là 12 decibel, tức là 4 lần áp suất của âm thanh. So this is the same system with at 60 meters. As you can see, we have a lot of roll-off in the high frequencies. So I switch between 60, 34 and 61. Một lần nữa thì càng xa thì chúng ta càng thấy sự khác biệt. Cái áp suất của âm thanh nó sẽ càng bị chênh lệch nhiều hơn. And this is a slide that contain both the three frequency response. So we have to work with equalization of the first modules, the modules involved in the far field, in order to get this curve more close to the blue one. Vậy thì chúng ta phải làm việc với bộ EQ để mà làm cho cái tần số cao của cái đường xanh này, đường red, red. No. We must work to get closer to the blue one. Okay, close to blue. Cố gắng để làm cho cái đường màu đỏ của mình càng gần với cái thông số chuẩn của cái điều kiện không có môi trường. Okay, and in line array, normally there is some tools to do it. Instead, according to the system that you are using, these tools can be on board of each cabinet, or can be managed via remotely with a software. Depend from the system that we are using. Chúng ta có những công cụ để chỉnh cái này thì có hai cách. Đầu tiên là có thể có những cái hệ thống được thiết kế được chỉnh ngay tại cái loa đấy, hoặc là chúng ta sẽ chỉnh bằng một bộ điều chỉnh ở ngoài. So we have to patch the high frequencies, talking about near field, mid field, and far field in different ways. This is the near field, this is the mid field, and this is the far field. Ok, chúng ta phải định hướng cái tần số cao của mình theo cái vùng màu vàng, xanh là gần, màu vàng là tầm giữa và màu đỏ là phần miền xa. How can I do to make this kind of correction? For example, in the rear panel of the RCF TTL33, we have this button, and this button that can give us the boost of the proper boost in the high frequencies related to the near field, to the mid field, and to the far field. Trong cái loa chúng ta thì chúng ta sẽ có những cái căn chỉnh như là đối với tần số cao ở hàng đầu tiên này, chúng ta sẽ có những cái nút mà đây là near field là gần, vùng giữa và vùng xa. Is the button behind the speaker? Yes, in the back part of the speaker. Ở phần đằng sau của cái loa sẽ có hẳn cái phần này để các anh có thể điều chỉnh. So if we don't use our software to control the speaker, we must to set it during the setup of the system. If we use the software, we can also change these parameters also after when the system is already blown.
chúng ta một là có thể điều chỉnh luôn cái mục đích hướng âm của chúng ta khi mà lắp loa trên dàn, hoặc là có thể sử dụng một phần mềm. And this is the low frequency correction, the cluster side correction. Then change the low frequency behavior with the low shelving according to the number of the modules. Cũng như vừa nãy thì tần số trầm thì sẽ được định hướng theo cái số lượng của loa là 2 đến 3, 4 đến 6, 7, 9 hoặc là 10 loa trở lên, nó sẽ tạo ra những định hướng. So basically we have low frequency correction that work in this way, and high frequency correction that work in another way, because high frequency work cabinet by cabinet. Low frequencies work for all the cabinet in the same way. Vì thế mà tổng kết là sự khác biệt giữa cái phần tần số thấp và tần số cao, thì tần số thấp thì sẽ phụ thuộc vào cái số lượng loa, còn tần số cao thì phụ thuộc vào cái hướng bắn của từng loa. This is the correction of the near field that is flat, mid field, and far field. Đây là căn chỉnh của cái đầu tiên là phần miền gần, miền giữa và miền cao, miền xa. This is a more deep way to control the high frequencies that is implemented in our new line array. So HDL50, HDL30, and now also TTL33 and TTL55 with FIR technology. Chúng ta sẽ có một cách chỉnh tiên tiến hơn đối với những cái hệ thống loa mới là như trên này. This is the control. We have 15 different presets that can achieve this kind of equalization for each cabinet. We have this kind of work that we can do talking about all the cabinets, the same things, more or less than before, but with more definition. Cái phần này chúng ta sẽ có điều chỉnh một cách chi tiết hơn đối với việc căn chỉnh tần số thấp và tần số cao. The benefit of doing this kind of work when the system is flown is that we can change these parameters also during the show. Việc mà chúng ta có thể căn chỉnh này thì hoàn toàn có thể thực hiện trong lúc lắp đặt và trong lúc diễn ra chương trình. For example, we do the setup today, okay, with 90% of humidity and 40 degrees of temperature. But the show is this evening. This evening will be 50% of humidity and 20% and 30 degrees. So total different behavior here. Vậy thì lấy ví dụ là nếu mà chúng ta cài đặt hệ thống vào buổi chiều là 40 độ và độ ẩm là 90%, nhưng mà sang buổi tối thì lại là nhiệt độ giảm và độ ẩm cũng sẽ giảm theo, thì vì thế mà cái tần số cao nó sẽ hoàn toàn khác nhau giữa buổi chiều và buổi tối. Vì thế mà chúng ta cần có sự căn chỉnh trong lúc mà diễn ra chương trình nữa. So using RDNet, we can change this parameter according with the environmental condition in real time. Và chúng ta sẽ dùng RDNet để mà thay đổi, để mà điều căn chỉnh cái thông số này. The difference between different shape of array. We have a J array. Chúng ta có nhiều cái dạng của array, cái line array của mình. Đây là dạng chữ hình chữ G. And we have a spiral array. Và chúng ta có dạng nữa là dạng xoắn ốc. Normally we work with spiral array because they allow a more constant frequency response. Thường là chúng ta sẽ áp dụng array hình xoắn ốc, tại vì chúng có thể là dễ dàng điều khiển cái đáp tuyến tần số hơn. I can show you two systems to cover the same area, but behave in different way. This is a curved system and this is a straight system. What is the difference?
Sự khác biệt giữa cái hệ thống cái array thẳng và array cong là gì? The difference is that here we have a lot of coupling between the speaker. Here, a little bit less coupling between the speaker. This coupling. Coupling, accoppiamento. Coupling means that Angle. there is coherent sum between the speaker in the high frequency. Coherent sum. Coherent sum. Coherent summation. Sum. Coherent sum. Yeah. Okay. Ở cái này thì sẽ khác nhau ở cái tổng của cái đường thẳng và tổng của cái đường cong. Which is higher? So this here we are coherent sum, and here less coherent sum. Ở trên thì sẽ có tổng cao hơn và ở dưới là tổng thấp hơn. So line array are designed to work. The RCF line array are designed to work with this kind of shape, because with this kind of shape the system will be too aggressive in the high frequencies. Line array thì được thiết kế theo dạng hình cong như này, bởi vì nếu mà sắp xếp theo đường thẳng thì nó sẽ tạo ra sự áp lực âm thanh rất là lớn. And also we have another difference with the J array. You can see in the first part the modules are straight, so they achieve long distance. Đối với dạng hình array hình chữ G thì nó sẽ là phần từ trên cùng cho đến phần ở giữa nó sẽ theo dạng đường thẳng, vì thế mà nó sẽ đạt được cái khoảng cách xa hơn. So we have a good coverage in the long distance, a good coverage in the in the near field, and we have a little less coverage in the mid field with the J array. Với cái hình dáng của array này thì miền xa mình sẽ với được miền xa rất là tốt, miền gần cũng là cũng rất là tốt, tuy nhiên cái miền ở giữa thì nó sẽ hơi bị thiếu độ bao phủ. With the spiral array, we have a little less coverage in the far field, but we have the same coverage in the midfield and the same coverage in the near field. It means that the spiral array is more constant in terms of linear frequency response. Đối với cái array hình xoắn ốc thì nó sẽ miền xa có thể phần trên cùng để bắn xa thì nó sẽ có thể không bắn được xa bằng hệ thống J, chữ J array, nhưng mà cái độ bao phủ của nó sẽ ổn định hơn, tức là anh đứng ở vị trí nào, xa gần hay gần chung hoặc là giữa thì sẽ nghe giống nhau. In the prediction software, we can select the algorithm to split the angles of the array between J and spiral according to our needs. Và chúng ta có thể thiết kế các góc căn chỉnh cái độ bắn của loa này. For example, if we want to make something of vocal reinforcement, speech, and we want to achieve long distance, okay, we can select J. If we want to make some music show, probably it is better spiral because it is more costly. Nếu mà chúng ta muốn thiết kế âm thanh cho việc nói phát biểu thì hệ thống chữ G thì nó sẽ thích hợp hơn, tại vì nó sẽ bắn được phía xa hơn. Còn đối với chương trình âm nhạc thì độ bao phủ và độ ổn định thì chúng ta sẽ phải sử dụng cái hệ thống array xoắn ốc. So the system optimization start with a good design. So we have to start to setting the system sitting on the desk and working with the software. Và để thiết kế một hệ thống này chúng ta phải làm việc với máy tính và thiết kế bằng phần mềm. Because in the past the work was different, because when we worked with a classical point source, we placed the point source on the stage, turn on, and the work was done. Achieving not a really good result in terms of coverage and quality. With line array, we can achieve
incredible result in terms of quality of sound, but the design of the system is more complicated. Hồi trước thì ở Ý thì người ta sử dụng hệ thống loa cũ như kiểu này, thì người ta chỉ cắm loa và sau đó người ta nghe xem là chất lượng nó như thế nào, thì cái chất lượng đấy nó không được đảm bảo. Và đối với hiện nay thì hệ thống line array thì người ta sẽ biết được là hệ thống nó sẽ mang ra cái chất lượng như thế nào. Nhưng mà cái việc đấy nó phải phụ thuộc vào cái thiết kế trên máy tính trước đã. So we can start to design some system according to the setup of tomorrow. So we can do something that we can directly verify tomorrow during our listening session. Chúng ta sẽ áp dụng luôn cái thiết kế ngày mai, thiết kế ngoài trời trong cái phần này. So okay, let's start with we design the system with of HDL 50. Chúng ta sẽ thử thiết kế HDL50. No, excuse me. Before, we have to spend a couple of words about if I am a rental company, but how many modules I will need to make the show? It is a question. Lucio có câu hỏi cho các anh là nếu mà các anh là một công ty cho thuê âm thanh ánh sáng thì anh sẽ cần bao nhiêu cái model trong một cái show đấy. This is a very global rules that can give an idea about the number of modules that we need. So if we have a big line array as HDL50, we have to divide the coverage by 10 to achieve the number of modules that we need. Nếu chúng ta sử dụng HDL50 thì sẽ có nguyên tắc chung là độ bao phủ chia với hệ thống lớn, độ bao phủ chia cho 10 để ra số lượng của cái loa đấy. It means that to cover 60 meter with a big system, we need 6 modules. Có nghĩa là nếu muốn bao phủ 60 mét thì sẽ phải cần 6 loa. Of course, 6 plus 6, left and right. Trái phải. And if we have to cover the same area with a small system, we need 74 divided by 8, 70 divided by 8, more or less 8 speaker. 74 meter. No, if we have to cover the same area, 60 meter, we must divide 60 by 8. That is impossible. So 64 by 8 is 8 modules. Tương tự đối với hệ thống nhỏ thì cũng phải làm công thức tương tự mà chia cho 8. Độ bao phủ chia cho 8 là ra số lượng của loa. So with a big system for 60 meter we need 6 pieces. With a small system we will need 8 pieces. Đối với hệ thống lớn thì sẽ phải cần 6 system, 6 loa, và hệ thống nhỏ thì sẽ là with the small system 8 and with the big system 6. Hệ thống lớn sẽ cần 6 loa, hệ thống nhỏ cần 8 loa. It depends also from the type of show, because if you want to reach high pressure level, maybe these numbers are not enough. So you must increase the number, but you can increase the number of 30% more or less. Are you sure? Yes. Các anh có câu hỏi không ạ? Có phải có bị lệch không hay là như nào? Okay. What is the questions? The big system is 6. 6, right? So yes, to cover 60 meters, yes, 6 plus 6. And the small system? Small system 8. Tomorrow we are exactly in this situation because we have 6 plus 6 HDL50
and we have to cover 60 meters. So we are exactly in this situation. Ok, nhắc lại một lần nữa là nó sẽ là ví dụ là 60 mét thì nó sẽ cần là 6 loa ở hệ thống lớn và 8 loa ở hệ thống nhỏ. This is an incorrect line array system design. So, in your idea, why this is an incorrect system design? Đây là hệ thống thiết kế sai, array sai. This is an incorrect system because in this area we have a lot of sources. In this area we have only 4 sources that are the same of this area. Okay? So we will have a lot of power here and very less power here. Because in the line array each module must cover the same depth of area. Can you repeat again? In this design, you can see that the bottom part of the cluster are involved to cover the near field. So we have a lot of speakers that are working in this area, and few speakers that are working in the far field. So this is not a good design. Ở hệ thống này thì có quá nhiều cái loa làm việc ở miền gần và miền xa mình đã bỏ lỡ rất là nhiều. This is the same design, but with the correct angles. As you can see, each box covered a more constant depth of area, and we can achieve the same pressure level all over the distance. Ở hình thức này, ở cái sơ đồ này là sơ đồ đúng. Đối với la array thì ở đây chúng ta có thể thấy là độ bao phủ được dàn đều trong cái hình này. Okay. So after this consideration, we can start to design the system. So let's open the HDL50 Shape Designer software. Bây giờ các anh có thể mở phần mềm Shape Design của HDL50. So, 2 words about RCF software and EaseFocus software. So, Shape Designer is from RCF. EaseFocus is a software house that develops software for all the brands. RCF Shape Design là phần mềm của phát triển bởi RCF, còn EasyFocus là phần mềm thiết kế của tất cả các hãng loa của chúng ta có thể chung chúng ta có thể bỏ vào đây, còn đây là chỉ dành riêng cho RCF thôi, HDL50. Because with EaseFocus you can simulate every kind of system of every kind of brand. Với hệ thống của EaseFocus thì chúng ta với cái phần mềm EaseFocus thì có thể làm được tất cả các hệ thống của tất cả các hãng. With of course Shape Designer, you can simulate only the RCF system. Đối với Shape Designer chỉ được thiết kế đối với hệ thống RCF mà thôi. Why I am saying this? Because this algorithm of autosplay give you the angles of your cluster. Okay. So the autosplay of our software is better than the autosplay of EaseFocus. Okay, because our software is exactly developed on our product. Anh muốn nhấn mạnh là đối với cái thiết kế hệ thống cho HDL50 nó sẽ tất nhiên là tốt hơn đối với EaseFocus, bởi vì nó tập trung vào riêng dòng của HDL50 và của RCF mà thôi. If you make the same simulation with the same area, with the same number of cabinets, with our software and with EaseFocus, display angle are not exactly the same. Nếu mà các anh mà đặt HDL50 vào phần mềm EaseFocus thì cái góc bắn của loa nó sẽ khác nhau.
đối với cái phần mềm của chính hãng này. So, in our experience, it is better to start with the shape designer to make the angles, then copy the angles from shape designer to his focus to make an acoustical prediction. Điều tốt nhất là các anh nên dùng phần mềm Shape Design này để tìm được góc bắn của các loa và sau đó copy cái thông số đấy vào EaseFocus để để tính được độ bao phủ. Because of course, with EaseFocus, we can make a complete acoustical prediction with frequency response, with dB, SPL, etc. With Shape Designer, we can achieve only the angles and the safety factor. So this is a very we have not too much data with the Shape Designer. We have enough data to set up to mount the system, but not the prediction of the coverage. Đối với EaseFocus thì sẽ làm được nhiều việc hơn, tức là anh tính được độ bao phủ, các góc của nó. Nhưng mà đối với cái phần mềm Shape Design này thì anh chỉ biết được cái góc bắn của loa và các yếu tố an toàn mà thôi. Vì thế mà anh có thể lấy cái góc bắn của loa này để áp dụng vào EaseFocus để tạo ra một cái design toàn hệ thống. So normally, if you follow the indication of the software, your coverage will be good. The difference, you can work only with this, okay? But if you want to present to a customer or to a good prediction, a very professional prediction with picture, with acoustical simulation, it is better to move with EaseFocus, that is more complete. But for setting up a system, it will be enough also use only Shape Design. Đối với hệ thống Shape Design này thì cũng đủ để mà những kỹ thuật viên có thể tạo ra một âm thanh tốt, thiết kế tốt. Tuy nhiên nếu mà trong cái tính chất thương mại thì các anh nên dùng kết hợp cả EaseFocus, bởi vì nó sẽ có hình ảnh, cái thiết kế sân khấu và độ bao phủ thì nó sẽ dễ dàng anh bán được hàng của anh hơn. But for example, if an artist like that big artist Luciano Ligabue that I showed before, ask to you that you are the rental company. Okay, I want to be sure that in this area the SPL will be up to 100 dB SPL. Okay, you can't demonstrate it with only Shape Designer. You will need a complete simulation with EaseFocus. Nếu mà ví dụ anh thiết kế một cái chương trình cho một nghệ sĩ lớn và với yêu cầu là phải có áp lực của âm thanh là 100 decibel thì anh không thể nào mà cho cái bảng này để mà người ta hình dung được, mà anh phải dùng EaseFocus để mà thiết kế ra một cái hình cụ thể để mà người ta có thể hình dung ra. And also, if there are a situation, for example, an installation in a stadium, where are involved more than one brand, if you present a documentation, a complete documentation with EaseFocus, with all the data, with the acoustical prediction, with all the picture, you have more probability to place your system. Okay. Một điều nữa là nếu mà trong cái chương trình của anh có nhiều cái loa đến từ các hãng khác nhau thì dùng cái phần mềm EaseFocus sẽ hữu dụng hơn là riêng phần mềm HDL50 Shape Design này. Because if you present a EaseFocus simulation, you seems very professional. Okay. Okay. Okay, so let's have a look about the parameters. So, which are the parameters that we must to input? Vậy thì thông số chúng ta sẽ cần phải cho vào là thông số gì? Minimum audience, maximum audience. Số lượng khán giả ít nhất và số lượng khán giả nhiều nhất. It means where we want to start with the coverage and when we will finish with the coverage. Tức là số lượng khán giả và tức là nơi mà chúng ta sẽ muốn bắt đầu cái độ bao phủ của chúng ta và nơi mà chúng ta muốn kết thúc cái độ bao phủ của chúng ta là ở đâu. So our field of tomorrow is 50 meters, if I am not wrong, 50 meters. So we have to cover 50 meters. Nếu mà chúng ta muốn, tại vì
ví dụ trong ngày mai thì ở địa điểm Eco Park thì chúng ta sẽ có một địa điểm là ngoài trời 50 m. Vậy thì cái thông số chúng ta cần điền vào đây là độ bao phủ lớn nhất sẽ phải là 50 m. So let's make some errors now in order to better understand how I'm doing. So the maximum audience will be 50. Okay. Ok, độ bao phủ lớn nhất sẽ là 50 m. Maximum audience 50 meters. Numbers of cabinet. Of course, when we do this kind of simulation, we think about one cluster. For the left, for the right cluster is copy and paste. So we make a simulation of one cluster. Số lượng của các loa thì chúng ta sẽ làm ở chúng ta sẽ làm ở bên trái bên phải, thì ở đây chúng ta chỉ làm ở một bên thôi và chúng ta nhân đôi ra sau. So number of cabinet 6 loa. 8 of the fly bar. So it depends from the structure. But tomorrow we have a structure that allow us to reach 8 meters. So let's put the system at 8 meters. Độ cao của cái hệ thống này thì ngày mai chúng ta sẽ có một dàn khung cao 8 m. Vậy thì hãy thử cho cái hệ thống này lên cao 8 m xem. Now we can input the temperature and the humidity. Và chúng ta sẽ cho vào nhiệt độ, temperature, độ C và độ ẩm, humidity. So I think that tomorrow will be at least 38 and 70% of humidity. Có thể là chiều ngày mai thì sẽ là 38 độ C và độ ẩm là 70 độ. The data to input is done. We don't need more data anymore. Và đây là toàn bộ các thông số mà các anh cần phải điền để thiết kế hệ thống này. Press the autosplay button to get the angles and the hanging points. Và sau đó chúng ta chỉ cần ấn chữ auto display thì chúng ta sẽ ra cái góc của loa và điểm treo. As you can see, we have a cluster, very bad cluster, because it is not a spiral cluster, it is a curved cluster. Ten, and 10. It is awful. Why? Because this is our area, Why? 50 meters, and this is our cluster that must cover, according to the data that we have input, from here to here. This is the error. Cái đấy là cái This is the error. okay. Zero. Zero. Okay. It is impossible because the line array must be like this. Okay, it is impossible to cover 0 degrees of starting point. Sẽ là không thể khi mà muốn bắn vào cái điểm 0 độ ngay trên cái line array này. Vì thế mà cái ông ấy đang bảo là cái thiết kế cái độ 10 này nó sẽ cái góc của cái loa bắn nó sẽ không tốt cho cái thiết kế ngày mai. We have to remember that a very curved line array have not a good behavior. A very straight line array have not a good behavior. A little spiral array have a good behavior. Chúng ta phải hiểu rằng cái hệ thống line array mà thẳng quá thì cũng không tốt, mà cong quá cũng không tốt, mà chúng ta cần phải có một cái độ cong vừa phải. Because with a very curved array, we lost the coupling between the cabinet. Okay, with a straight array, we have the opposite effect. Too much coupling between the cabinet. We must to achieve a middle way between a curve and a straight cabinet. Bởi vì nếu mà hệ thống nó cong quá thì sẽ có những cái lỗ hổng
giữa các độ bao phủ của anh, vì có chỗ nghe rõ và chỗ không nghe rõ, và đối với hệ thống thẳng quá thì nó sẽ tập trung quá nhiều vào một vị trí để tạo ra áp suất âm thanh quá lớn. Vì So normally with a line array system flown, the minimum audience must be not less than 6-7 meters. Okay? So let's input 7 meters here. cái hệ- 7 meters. độ yeah. bao phủ thấp nhất thì không được là dưới 6 mét, và ở đây ông lấy ví dụ là 7 mét. And autos play now. Và chúng ta auto play để automatic ra cái thông số. Look at the angles. 1.4, 3, 4, 6, 7. It starts behaving well. Và đây chúng ta thấy thể thông số rất là tốt ở 1/4, 3, 4, 6, 7. Now we have a good design, but in my experience is a little bit too much arcuated. So this now we have a design like this. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Not exactly like this. Excuse me. Are you 1, 2, 3, 4, 5, 6, and this is the system now. Đây là hệ thống mà chúng ta đã mô phỏng và dựa theo thông số. And we start at 7 meters. But how can we do to keep the cluster a little bit more straight? Làm In your ask to the customers. Um, How can we do to keep the cluster with a little less angles but cover the same area? làm thế nào mà chúng ta có thể là giảm bớt cái góc của nó, tức là làm cho nó thẳng ra hơn một chút nhưng mà vẫn bao phủ toàn bộ các khu vực nghe của mình. Now we have a cluster like this. I want a cluster like this. Đường màu đỏ là đường But, có đang muốn. but I want to cover the same area. So how can how can I do? I must go down with the flybar. Yes. So instead of 8 meters, go to 6 meters, 6.5 meters. Để mà làm cho cái đường này nó đỡ cong, mà ông muốn làm tạo ra một cái đường nó thẳng hơn một chút, thì ông sẽ có một phương án là làm hạ cái chiều cao của cái line array này từ 8 xuống 6 mét. Okay, this is a very curved line array. This is a little bit more straight, but the area that we have to cover is the same. Cái đường màu xanh có thể là hơi thẳng hơn một chút nhưng mà cái mức độ bao phủ của nó là giống nhau. In my experience, this is a good design. This is a not so good design. The previous one was an awful design. Đối với ông ấy thì cái đường thiết kế của loa line array màu xanh này là một thiết kế rất là tốt. Màu đỏ thì tạm được. Còn thẳng quá và cong quá thì là hoàn toàn tạo ra chất lượng kém. So remember the angles now that are, can you, 1.4, 3, 3, 4, 4, 6, 6, and 7. And the inclination of the flybar is minus 6.9 degrees. This is at 8 meter. Now, let's do the simulation at 6 meter enough. Chúng ta sẽ thử áp dụng vào 6 mét xem là thông số nó sẽ như nào. 6,5, 6.5.
6.5 meter of the 8 of the flybar. Ok, chiều cao là 6,5 thì xem thông số nó sẽ như nào. Out of play. As you can see now we have with the red one 0.7, 1.4, 2.2, 4 and 6. With the minus 5.2 degrees. So this is two systems that cover exactly the same area, the blue one and the red one, but the red one work better. Okay? Have you understood the why? Can you? Các anh hiểu lý do tại sao nó cái hệ thống màu đỏ này nó sẽ tốt hơn cái hệ thống màu xanh chưa? So this experience came with some times to mount system and listen for the behavior of the system. So in the blue one is too much good. The red one is perfect. Cái đường màu xanh thì quá nhiều cái đường cong, thì hơi nhiều đường cong, và cái đường màu đỏ thì hoàn hảo. Have you seen this field, RDNet? This is the preset that we must to insert in RDNet in order to compensate the high frequency because of the distance, as I said before. Đây là thông số của RDNet mà chúng ta phải cho vào để mà đảm bảo cái tần số cao nó sẽ bao phủ toàn bộ. As you can see, we have practically we have no correction. Why? Because we have 70% of humidity. With a lot of humidity, high frequency go very in the far field. If I change the humidity and go, for example, 30%, look at the preset that is increasing. Độ ẩm mà càng ít thì chúng ta sẽ bay được cái tần số cao càng xa. And also, if I decrease the temperature 20 degrees, this is a common situation in Italy. 20 degrees with 30% of humidity. Và nhiệt độ nếu mà giảm thì nó càng bắn được xa hơn. The correction change. In your environment here in Vietnam, you don't need to compensate too much the high frequencies because a lot of humidity transport the high frequency in the far field without problem. Do we need to rely on the humidity? No, here in Vietnam you have a lot of humidity. Okay, so in the compensation of the high frequency is not so important as in an environment with less humidity. Ở đây chúng ta có rất nhiều các độ ẩm, vì thế mà tần số cao sẽ không cần phải quan tâm lắm đến với độ ẩm này. Here you have the risk of the opposite behavior. So your system can be too harsh, too aggressive in the near field because you have a lot of humidity. Ở đây chúng ta sẽ có một cái trường hợp ngược lại đối với Italy. Ở đây chúng ta có nhiều độ ẩm, vì thế mà cái miền gần sẽ dễ bị nhiều áp lực của âm thanh hơn. Còn ở Italy thì cái độ ẩm nó không nhiều như thế, thì người ta phải quan tâm đối với cái miền xa hơn. So how can we do to know this? We must to go on the field, setting up the system and listen. Cách duy nhất là phải ra thực tế, và chúng ta sẽ phải nghe bằng tai của chúng ta. Or we can move to ease focus to make a more deep acoustical prediction. Hoặc là chúng ta sẽ chuyển các thông số này sang phần mềm eFocus để mà tạo ra những cái dự đoán nó chính xác hơn.
Remember also this field is very important. That is the hanging point of the fly bar. The fly bar have a lot of holes, and each holes give to the fly bar different tilt angles. So it is really important to respect this hole, because if you don't, you can't reach minus 5.2 degrees. Quan tâm nữa là điểm treo của cái thanh fly bar, của cái thanh fly. Ở đây chúng ta là lỗ thứ 12, 13. Phải quan tâm đến điểm này, tại vì nó sẽ ảnh hưởng đến cái góc của cái thanh fly bar của chúng ta. So it is important for all the system from RCF to respect the indication of the software. It is very, very, very important. Vậy thì chúng ta biết được sự quan trọng của cái phần mềm này, nó làm ảnh hưởng đến cái chất lượng âm thanh là rất là nhiều. So can now move to his focus to make a prediction of this system. Bây giờ các anh có thể chuyển sang eSfocus, phần mềm eSfocus, và chúng ta sẽ có nhiều dự đoán hơn về cái hệ thống này. So if you don't have never used the shape designer, the eSfocus, first of all, you must to import the GLL files in eSfocus. eSfocus work with all the modules of all the brands, but eSfocus must know the properties of your devices. Sẽ có một cái file GLL, file GLL, nó sẽ của HDL50. Tại vì cái eSfocus nếu làm được tất cả các loa thì chúng ta phải có một cái file để thể hiện đấy là HDL50 để chúng ta nhập vào cái eSfocus này để hệ thống biết là chúng ta làm việc với HDL50. As you can see, when you install eSfocus, here there is eSfocus database. eSfocus database. In the database of eSfocus, there are all the GLL files, all GLL files of all the system of all the brands. Trong cái file GLL để mà xác định cái hệ thống nào thì chúng ta có tất cả các hệ thống ở trong này, và chúng ta có thể có tất cả các hãng để mà chúng ta có thể làm việc với eSfocus. Trong phần eSfocus 3 database. So in order to work with eSfocus, first of all, you have to download the GLL file from our website, because all the GLL files for all our products are available. Thì muốn làm việc với eSfocus thì các anh phải vào trang của RCF và download cái file GLL của HDL50 để mà chúng ta làm việc với eSfocus. So for the simulation of tomorrow, we need a GLL files for the simulation that we are doing now. We need the GLL files of HDL50 and the GLL files of the sub 9007. That will be the sub that we will use tomorrow. Và chúng ta phải cài cái file GLL của HDL50 và cái sub 9007 mà chúng ta sẽ sử dụng trong ngày mai. Okay, so how can I import these GLL files after the download? In this, I go to eSfocus, and from the menu file, I must to import system definition file. Cách cài các file GLL này. Then I go to the folder when I saved the file. That is here, RCF HDL50. Open. Now he is importing the file, and okay. This file was already imported in eSfocus, so I don't need. But if you never used, you will need to import only one time, and after it will be available forever. Did they have that file? That file, if you import the HDL50 GLL, it will be available not only for this project, but for all the projects that we will do in the future. Các anh đã biết cách cài cái HDL50 này vào chưa? Okay.
So, at this point, we can add a sound source from the menu Edit. Add the sound source. So, go to select RCF, HDL50A. Okay. Now the system will add a default cluster without any kind of shape, any kind of angles. As you can see, all the angles are 0.2. And so we must to insert manually the data from Shape Designer. Okay. So how many modules do we have? Và chúng ta bắt đầu điền thông số vào. Box count. How many modules? 6 modules. Box count sẽ là thể hiện bao nhiêu cái loa trong đấy. 6. So 6 modules. Now here we have to insert the angles of the Shape Designer prediction from the Shape Designer prediction. Và ở trong cái phần dưới chúng ta sẽ điền cái góc angle là cái góc mà chúng ta vừa mới thiết kế ra ở cái Shape Designer. So let's have a look. 07, 14, 22, 4 and 5. Because the first box have no angles. Because the first box, the box attached to the flybar are always at 0 degrees. Cái loa đầu tiên thì lúc nào cũng là 0 độ C. Bởi vì nó gắn vào cái flybar của chúng ta rồi. 0 độ. Bởi vì nó gắn vào cái flybar và các anh có thể điền thông số này vào luôn. So from the second box to the last box, we must to insert these angles 07 and etc. etc. So let's move to the is focus. So 07, as you can see, the angle available are exactly the same that are in the real cabinet, because is focus has imported the GLL files that give to the software all the information regarding the problem. Okay, ở đây thì các góc của trong Is Focus nó sẽ là các góc của cái HDL50, tại vì chúng ta đã cài phần cái file GLL của HDL50 vào rồi, và bây giờ anh có thể điền thông số vào. So it was 07, 1.4, 2.2, 3, 4 and 5. 4 and 5. As you can see, the shape of the cluster is changing a little bit, but we have missed an important data. As you can see, this is the position of the cluster. X, Y, and zeta. It means that we can move the cluster in this position, okay? But of course, the cluster is at 0 level, it is on the ground. It is not on the ground, the cluster. The cluster is at 6.5 meters. Chúng ta sẽ điền vào cái độ cao của cái cụm hệ thống này là 6.5 ở phần Z. Okay, let's input the age of the flybar, 6.5, and another data is missing. 6.5. The inclination of the flybar, that is minus 5.2 degrees. Góc của cái flybar sẽ là âm 5.2 độ. So let's go in the vertical field about the inclination and input minus 5.2. Và chúng ta điền vào cột verse dọc. Look at the cluster now. As you can see, the cluster now is tilted down. Và chúng ta có thể thấy là cái flybar chúng ta sẽ đã nghiêng một góc âm 5.2 độ, thì nó sẽ làm cho cái cụm của chúng ta nó hơi cong hơn chút. Okay, now we can move to the filter setting of the cluster.
Chúng ta sẽ di chuyển đến phần filter setting của hệ thống. The filter settings are the low frequency correction and the high frequency correction, as we said before. Filter setting thì sẽ là phần chúng ta chỉnh cái tần số thấp, tần số cao. Low frequency is depending on the number of the modules. High frequencies is depending of temperature and humidity. Tần số thấp thì dựa vào cái số lượng của cái loa trong hệ thống đấy, và tần số cao thì sẽ phụ thuộc vào nhiệt độ và độ ẩm trong không khí. I will be never tired to repeat always the same things. When you equalize a cluster in the low frequency, your work must be done for all the modules. In the high frequency, you can make different kind of equalization. Ông ấy nhắc lại là đối với tần số thấp, đối với tần số thấp thì mọi người phải tác động vào tất cả các loa, còn đối với tần số cao thì mỗi cái loa sẽ có một hướng theo ý muốn. So, here we are with the 4 to 6 modules, 7 to 9, 10 to 12, up to 13. This is the choice. And we have the same choice for close field, mid field, far field, and extra far field. Trong chúng ta thì chúng ta sẽ có phần sự lựa chọn cho miền gần, miền giữa và miền cao, miền xa, far field. So for the first one box, I will select 4 to 6 midfield. That means 50 meters more or less. Đầu tiên là ông ấy sẽ chọn là 4 to 6, 4 đến 6 mét. And also the second